vị khỏe không? Sao không vô chùa? Thầy vô là mấy con biết. Quay lên đợi chút. Là thầy đã ban đến tất cả cho tất cả đại chúng không biết về cái phúc và tất cả sự quan tâm của thầy đồng sinh lý này. Bây giờ thì chúng ta đang ở trong cái dòng của vô thường rằng là sau khi nghe cái bài pháp thoại của thầy rồi, thầy và chúc cho thầy được hoàn toàn viên mãn trong cái chuyến Hoằng Pháp nhân duyên này, và cũng để hoàn thành cái sứ mạng là Đại Phật tuyên dương, báo Phật ân vất. Nam mô A Di Đà Phật. Cung thỉnh thầy an tọa. A Di Đà Phật. Xin kính mời thầy và toàn thể đại chúng niệm danh hiệu Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật để cầu gia bị. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thầy. Bây giờ ở đây có một chỗ đặc biệt nè. Rồi, bây giờ quý Phật tử cho 1-2 Phật tử. Quý vị ngoài đó có nghe không? Nghe. Vậy là ở ngoài đó biểu tình vậy. Mở cái volume ở trên đó. Quan thông mở cái volume ở trên đó, quan thông. Once again, in this Phương Tịnh temple, Phật tử turn off mobile, put on silent. biết xài phone, không biết tắt phone. Let's you spend your precious time to be here this evening in order to sitting together. I know sometimes you feel uncomfortable, but if you cultivate your loving kindness, you're able to transform your uncomfortable. Because in this our life, everything is depends on our mind. If you think something is good, things will turn good. If you think things are not good, things will become negative. Everything depends on your mind.
not about environments, not about the situations, but everything based on your mind. That's why our daily practice, we learn to cultivate the calmness in our mind. And the calmness is one of the words we related to this temple, Tịnh. Tịnh means calm. Why we need calmness? Because this society is very disquiet. So much things that annoy us. So many things that attract us, that depress us, that make us feel uncomfortable. But if we do not learn how to calm, we are unable to transform the situation. So therefore, listening to the good words never useless. Because at least it helps us to understand the facts, the true facts of things. Once you understand the true facts of things, you are able to overcome your attachment, your suffering. Listening to good words sometimes very difficult. Why? Because it's not fit with what we expect to hear. Why we can spend hours to listen to music, to watch TV, to enjoy a movie, a cartoon, just to have fun, to enjoy, to entertainment. But why can we not spend about 15, 20, or even half hour, or even hour to listen to something that is the food for our mind? Because when we suffer, when we're facing difficulties, we need this in order to help us to overcome. Good words cannot buy by money, but you cannot receive it. But if your mind is not ready to receive. So therefore, let's say before you eat, you must feel hungry in order to take more food. If your mind is full of your knowledge, you are unable to receive anything else. There was a story about a monk and a guest. One day, he asked Dharma, he asked, related to practice. The master said, sure, please take a seat. I offer you some tea. He started to pour the tea into the cup until the cup gets full. He still, unless you empty the cup. Do not think good, that means your stomach is good. It's healthy. Your belly is healthy. But if you are unable to digest food, you will get poison. You will get sick. So therefore, but you're unable to buy your health. So why we need to learn this? In order to see the truth. And why we need to see the truth? In order to live more happy. Sometimes love doesn't need to express anything much. Just be there for your loved one. Maybe today some of you are not happy to be here. But because your mom or your dad asked you to. You sit here but you quite suffer. But now if you calm yourself now and you see, it's very rare that I can sit next to my mom. This is what she wants. I can spend hours with my friend, but why not with my mom? I can spend days for my friends, but I cannot spend even an hour for my loved one, my mother, my father. So what is the good practice here? To see what you really need in life. When you suffer, who are you looking for? You're not looking for your friends. You're looking for your mom and your dad.
and they are your good friend. You can betray them, but they never betray you. But friends, not guaranteed, unless they really understand you, unless they really be there for you. So who are the friends that you can count, but you never have any doubt? The parents. But why they ask you to do something that they know you don't like? But because they know, they try their best to help you, to sit, to walk, to stand on the right track. Sometimes we have to ask ourselves, am I really there for my loved one? How can I really willing to spend hours for many things that not necessary? Like TV, like disco, like club, games, movies. But why not 15 minutes for my mom or my dad? I can hold the phone and talk with my friends for hours, but I cannot talk. Prayers become untrue. We always say, I wish the world had peace. But where is the son? Darling, if you really love mom, tell mom now. Mùng 9 tháng 11 năm 2015, chúng ta đang ở tại Phương Tịnh Niệm Phật Đường thuộc thành phố Sydney, Úc Đại Lợi. Chiều nay quý vị có khỏe không? Pháp Hòa rất cảm ơn đại chúng và rất trân trọng sự hiện diện của quý vị. Dù quý vị đang ngồi trong Niệm Phật Đường này, quý vị đang ngồi rất xa ở ngoài sân, dù quý vị không gặp được Pháp Hòa, nhưng Pháp Hòa đã gặp quý vị và rất trân trọng sự có mặt của quý vị trong chiều hôm nay để cùng nhau trao đổi Phật Pháp và mong quý vị được một buổi chiều an lạc. Hôm nay quý vị có khỏe không? Có vui không? Ngồi đâu cũng vui nha. Thưa đại chúng, ở trong xã hội, người nào làm được gì cho quốc gia, cho xã hội, người ta thường hay tưởng nhớ vị đó bằng cách là vẽ hình, tạc tượng để tưởng nhớ. Thứ nhất là để nhắc nhở hiện tại mọi người không quên công ơn của một người đã hy sinh cho quốc gia, cho dân tộc, cho xã hội. Đồng thời mỗi khi nhìn hình ảnh người đó thì chúng ta nhớ lại những công hạnh của người đó. Thế gian còn thế, huống chi là Phật tử. Đức Phật là một con người như tất cả chúng ta, mà có thể nói là nhưng Ngài dám bỏ để Ngài tìm. Bình thường nói vậy đó, chứ tới thử Phật biểu đi cái dạng không chưa tìm khó sức. Có bạn bộ quỳ trước tượng Phật. Kính chúc Thầy Pháp thể A Khan chúng sanh dị độ, và nhất là trên bước đường Hoằng Pháp của Thầy lúc nào cũng đem lại những cái niềm vui cũng như là cái hạnh phúc cho thì trước khi chúng ta ngồi hướng và ra về thì một lần nữa xin được tri ân Thầy trụ trì ở đây cũng như toàn thể quý Phật tử thân thương xa gần đã bày tỏ rất nhiều tình thương của Pháp Hòa trong thời gian Pháp Hòa ở đây. Tuy có 2 ngày, đây là ngày thứ 2 ở Sydney, nhưng Pháp Hòa rất là vui và rất ấm cúng với những cái tấm lòng mà quý vị cho Pháp Hòa nói riêng cũng như là cho Phật Pháp nói chung. Và bởi vì ở đây chúng ta đang ở trong khu vực của những nhà hàng xóm vào cái ngày thường, mà hiện tại chúng ta rất là đông, cho nên xin quý vị cố gắng thực tập chúng ta ra về trong trật tự im lặng để không làm phiền hàng xóm.
làm sao để chúng ta tập hợp trong trật tự và ra về trong trật tự, và đó là một trong những pháp môn mà Đức Như Lai đã dạy cho chúng ta. Hãy đến trong hòa hợp và hãy về trong hòa hợp. Và xin đại chúng cùng hồi hướng. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sanh đều trọn thành Phật đạo. Quý vị ở bên ngoài nghe rõ không? Rồi quý vị cứ từ từ ở đây, từ từ duỗi chân cho khỏe rồi đứng dậy. Rồi nếu mà đủ duyên thì chúng ta có người ở đây. Dạ. Cũng đây ha. Lấy nhâm nhâm. Rồi,